Hân hạnh kính chào quý vị khán thính giả của Đài Việt Mỹ Television. Cảm ơn quý vị cho chúng ta trở lại với chương trình Thiền luận về đời sống, và cảm ơn Đài cho chúng ta trở lại chương trình này. Mời quý vị cùng tôi thư giãn, bình thản qua một ly bình trà, ly cà phê. Chúng ta sẽ bước vào thế giới tâm linh huyền bí. Người đời thường xuyên nói rằng trần gian này, đời này là một bể khổ. Đó là thường xuyên nói, nhưng mà không suy nghĩ nhiều hơn hay không suy nghĩ tới. Những gì họ nói đúng trong phạm vi hạn chế của họ, đúng trong phạm vi không suy nghĩ, không thiếu suy nghĩ tới. Sự đúng hơn là khổ là vì chúng ta thiếu lý trí, thiếu hiểu biết, thiếu kiến thức, thiếu sức mạnh lý trí và kiến thức. Hay nói đúng hơn nữa, nhưng mà nói tới nữa. Khi mà chúng ta nói thiếu đây đó là hai dạng. Một dạng đó là coi như là không có. Không có đây là vì sự khoảng cách và trống vắng và sự cách biệt của tất cả mọi thứ. Từ lý trí cho đến sức mạnh, cho đến không có mà gọi là tiền bạc, cho đến tình thương, tình bạn, tình yêu, sức khỏe và vân vân. Đó gọi là dạng chúng ta gọi là dạng thiếu. Thiếu đây trên biểu diện là nó trống vắng và nó cách biệt. Cũng như trong cái bụng của ta không có đồ ăn vậy đó, nó trống. Một dạng mà nó gọi là thiếu mà đưa đến cái sự yếu đây đó là vì nguyên lý bị nghẽn, bị kẹt, bị bế tắc, không thông, cũng như chúng ta đã nói lần trước. Thành ra hai cái nguyên tắc này, hai cái nguyên lý này, một dạng là đồng ý là nó thiếu là vì nó bị cách biệt, bị xa vắng, không nối tiếp, không gắn liền, không chặt chẽ, từ tiền bạc cho đến tài chánh, kiến thức vân vân. Rồi còn một dạng nữa, chính vì nó không đưa đến sự gắn nối, gắn liền, kết chặt nhau, là tại vì sự bế tắc, sự nghĩa là tắc nghẽn, sự không được thông, không được thải. Đương nhiên, trở lại thực tế thì mỗi ngày luôn luôn và từng giây phút một, chúng ta đặt vấn đề là tại sao tôi không có nhiều sức mạnh, sức khỏe? Tại sao tôi không có nhiều kiến thức để làm ra tiền? Tại sao tôi không có hiểu những cách này, cách nọ, kiến thức này, kiến thức nọ để mà làm ăn, buôn bán hay trao đổi hay là mua đi bán lại? Hay là nói đúng hơn, những câu hỏi kế tiếp nữa, tại sao tôi không có bạn, không có tình yêu, không có tình thương, không có bạn bè, không có sự hỗ trợ, không có thiếu sự hợp tác, thiếu sự nâng đỡ, thiếu sự cứu giúp? Thế là nghĩ xa hơn nữa, tại sao tôi không có những cái, như là chúng ta đã đề cập vấn đề sức khỏe rồi, tại sao tôi bệnh, tôi yếu? Tại sao tôi có những cái bệnh ngặt nghèo hay bệnh vi khuẩn, tôi yếu? Tại sao tôi không chống chọi được những cái bệnh cảm, bệnh nhức đầu, bệnh đau bao tử, hay là bệnh suyễn, vân vân? Tại sao cơ thể tôi nó suy thoái, nó yếu? Tại sao tôi không như người ta, không mạnh như người ta? Hay là để nói về vấn đề gọi là lý tưởng mà nói. Rồi chúng ta có thể đi sâu hơn nữa thì cô đã trở lại cái vấn đề, cái yếu tố chánh yếu. Tại sao tôi thiếu kiến thức, tôi nghèo kiến thức? Tại sao tôi u tối quá, tôi sai lầm quá? Tại sao tôi cứ tiếp tục bị vấp phải? Tại sao tôi không học được cái mới, thành công? Tại sao tôi luôn luôn thất bại, tôi tiếp tục là thất bại? Thì tất cả những cái đó là những cái gì mà chúng ta đã thường hay nói là đó là vì nó nằm trong cái thế giới mà gọi là kiến thức, trong tâm linh mà chúng ta tạm gọi nó là huyền bí. Thưa quý vị, khi quý vị nghe cái chữ huyền bí đây, tâm linh nói chung đó là sức mạnh toàn diện rồi. Và sức mạnh đó là kiến thức của tất cả mà chúng ta chưa có. Mà khi vì chúng ta chưa có, thành ra chúng ta tạm gọi nó là huyền bí. Huyền bí là tại vì chúng ta không có và không tham gia nó. Cũng như ngôn ngữ tiếng Việt là dĩ nhiên là nó huyền bí. Nếu mà chúng ta không học, con của chúng ta nó trưởng thành và nó không học, nó không tập, nó không nói, thì dĩ nhiên là nó là huyền bí về trong vấn đề ngôn ngữ. Nhưng mà thật sự nhìn sâu hơn nữa, nó không có gì huyền bí cả.
Chẳng qua là người mình không biết và chưa biết đủ và chưa biết nhiều và chưa biết chính xác. Thành ra tất cả những người đời người ta dọa hùa lẫn nhau, cái này huyền bí, cái kia huyền bí. Nó huyền bí là cái gì? Đơn giản thôi, chính họ là cũng không biết. Thành ra hùa những người khác, cái này khó, quá khó đi, thì chúng ta đặt nó cái tên chúng ta gọi là huyền bí. Nhưng mà huyền bí đây tôi đã thưa với quý vị rằng rồi, thấy được cái nghẽn của nó, cái cản trở của nó, cái bế tắc của nó, như cái tình trạng gọi là xã hội bệnh tự kỷ và trầm cảm. Đó là một dạng gọi là tạm gọi là huyền bí. Huyền bí là tại vì chúng ta không có giải quyết trực tiếp nó, chúng ta không có đương đầu với nó, chúng ta không nhìn với nó, chúng ta không đặt nặng nó, chúng ta không chú ý nó. Nếu mà mãi mãi không chú ý bất cứ một vấn đề, ngay cả đứa con của chúng ta ngày sanh ra mà không dạy cho nó tiếng Việt, thì dĩ nhiên mãi mãi tiếng Việt, ngôn ngữ tiếng Việt từ viết cho đến đọc cho nói chuyện là huyền bí đối với chúng nó, phải không quý vị? Đúng rồi. Nên ra huyền bí đây là tại vì không học, chưa được dạy, chưa được luyện, chưa được tập chính thức một cách mà chững chạc và chính đáng. Khi chúng ta nói đến cái vấn đề cái định nghĩa nó là nghèo hay là giàu, lắm lúc chúng ta không có đặt nhiều câu hỏi, chúng ta không hỏi tới nữa. Tôi nghèo quá, người đó giàu quá. Chúng ta không suy nghĩ sâu hơn những cái gì mà chúng ta mới vừa, cái chữ mà chúng ta mới vừa xài. Thưa quý vị, sẵn đây tôi thưa hỏi với quý vị rằng như vậy, thế nào là giàu? Hả bạn? Hả quý vị? Thế nào là người giàu? Thế nào là nghèo? Nhưng mà nói chữ giàu đi. Định nghĩa chữ giàu thường chúng ta nói là tôi có nhiều tiền, chúng ta mua được cái này rồi mua được cái kia rồi trả cho cái nọ, mua chuộc cái kia rồi để mà sai khiến người này người nọ. Đó là giàu. Giàu trong hiện như là giàu tiền. Nhưng mà tôi giàu sức mạnh thì tôi có thể nhấc cái này, không nhấc cái kia, là đẩy cái nọ, là lấn át người này, lấn át người kia. Đó là giàu tiền, giàu sức. Giàu sức đó là giàu tiền, đó là một cái dạng rất là cạn, thưa quý vị. Hiểu mà thực tế mà đó là cái dạng mà gọi là nhìn mặt nổi của nó. Nhưng mà tôi xưa trình bày với quý vị rằng chữ giàu đây là nói chung chung là dù bất cứ qua phương tiện nào, qua tư cách nào mà chúng ta có được cái gì mà chúng ta thật sự muốn, đó là giàu, định nghĩa là giàu. Nghĩa là qua phương tiện, dù là tiền, dù là tình bạn, dù là sức khỏe hay là sức mạnh, chúng ta đạt được cái đó, chúng ta làm được cái đó, thì cái tạm định nghĩa của đó là nôm na trên vũ trụ chúng ta gọi là giàu. Giàu là có được hay tạo được hay là đạt được cái gì mà mình thật sự muốn, dù là mua qua đồng tiền, hay là mua qua lời ăn tiếng nói, mua qua tình bạn, không phải gì, hay là mua qua sức khỏe, hay là mua qua bất cứ một cái dạng trao đổi nào. Kế tiếp, khi mà chúng ta đạt cái đó thì cái vấn đề thứ hai là cái giá gì mà mỗi người cá nhân của chúng ta phải trả hay là đã trả. Nếu mà phải mua cái đó hay là có được cái gì mà dù là tình yêu hay là của vật hay là của quý hay là của sức khỏe hay là những cái gì mà khảo cổ hay là quý giá đi, hột xoàn kim cương đi nữa, nếu mà chúng ta mua những cái đó, có được cái đó qua một cái giá quá cao thì vẫn nghĩ là trong việc diện nếu mà quá cao mà chúng ta không có điều kiện để đáp ứng cho nó hay là trả cho nó thì chúng ta gọi là mình nghèo tại vì mình không có thể mua được hay là trao đổi được cái đó. Thành ra nếu mà nhìn sâu hơn nữa, cái định nghĩa giàu là gì? Là có khả năng tạo được cái đó, mua được cái đó hay là có được cái đó với một cái giá rẻ, một cái giá rẻ nhẹ, dễ dàng. Thành ra nếu nói đến bước đó thì quý vị phải nghĩ rằng đó là lý trí, kiến thức. Không có cái gì mà mạnh hơn, mà mãnh liệt hơn là bằng kiến thức, hiểu biết và lý trí. Để mà hiểu được cái đó, hiểu được thế nào để mà tìm được những mỏ vàng, hột xoàn, hay là tạo được vàng, hay là chế biến được những cái máy bay, những cái hỏa tiễn hay là điện tử vân vân, đó là kiến thức. Kiến thức đó, với kiến thức đó, cách nào chúng ta có được nó đó hay không là đó là vấn đề. Kiến thức dĩ nhiên chẳng những kiến thức không mà đi chung với lại tâm tư cách của con người. Đó là hai cái nó phù hợp với nhau, và cái đức tánh, tâm tài và đức. Cho nên nếu mà nói là người nào là giàu, là nếu mà đó giàu đó thì chúng ta tạm gọi đó là giàu. Giàu đây là người có kiến thức, có lý trí hay là có minh triết để mà tạo hay là sửa hay là giải quyết bất cứ một vấn đề gì
để mà họ đạt được kết quả hay là tiến sâu hơn và đi xa hơn, phải không quý vị? Đúng vậy. Lắm lúc quý vị tha thứ cho tôi hay có cái tánh mà rồi tự hỏi câu hỏi rồi tự trả lời, thì có một cách thì hoàn cảnh của tôi vậy, một là như là diễn viên đọc thoại, không đọc diễn thôi. Nhưng mà đương nhiên những gì mà tôi đặt ra câu hỏi là không nhất thiết là những gì như câu trả lời hay là sự nhận định của tôi. Xin quý vị dung giảng cho tôi điều đó. Xin phép tiếp tục. Lắm lúc cái nhiều vấn đề nó rất là đơn giản. Đương nhiên thì khi mà tôi đặt ra, chúng ta tự đặt ra câu hỏi, thậm chí chúng ta đã có câu trả lời rồi. Có câu trả lời rồi nhưng mà lại cái vấn đề kế tiếp nữa là tại sao chúng ta không hành động? Đã có câu trả lời mà chưa hành động thì tạm gọi là chưa có đủ câu trả lời, thưa quý vị. Trở lại cái đề tài tại sao tôi nghèo hay là tại sao tôi giàu. Tôi nghèo đi, mình nói chuyện nghèo đi. Cái người nghèo đó không phải là cái vấn đề mà người ta, nghĩa là ngoài vấn đề mà đã có kiến thức rồi để mà tạo cái gì mình muốn làm. Cái nghèo đây là trên phương diện tiền đi, tiền chúng ta xài. Cái người nghèo đây không phải là vì không có tiền, không có đủ tiền để mua cái này mua cái nọ. Nhưng mà chúng ta đặt một câu hỏi xa hơn nữa, liệu cái vấn đề đó, cái mặt hàng đó, cái thứ đó, cái sản phẩm đó có nhất thiết chúng ta cần hay không? Đó lại là một vấn đề. Chúng ta đang ở trong sa mạc, chúng ta có cần cái hột xoàn hay không? Hay là chúng ta thật sự là cần nước? Không? Chúng ta đang đói khát, chúng ta cần miếng ăn hay chúng ta cần hột xoàn, hay là chúng ta cần thỏi vàng, hay là chúng ta cần cái súng? Đó là vấn đề, một thí dụ mà tôi nêu lên với quý vị là phải hiểu được cái tình trạng thực tế và thật sự là chân chính là chúng ta đang sống trong tình trạng nào và chúng ta đang thật sự cần cái gì và ưu tiên hóa chánh yếu là cái gì. Nói nôm na đó là một người đi chợ giỏi, một bà nội trợ đi chợ giỏi là bước ra chợ dù có nhiều tiền hay ít tiền, nhưng mà với cái khả năng của bà ta, của người đó là biết lựa cá ngon, rau tươi, vật gì, miếng thịt, cái gì đó là lựa với cái giá, không, với cái đồng tiền và cái giá và cái chất lượng của nó phải đứng đắn và cần thiết. Đó là chúng ta nói một cách nôm na là người biết đi chợ. Thì dĩ nhiên biết đi chợ tất nhiên là chữ biết, tất nhiên phải có kiến thức. Nên ra cái người giàu hay người nghèo không phải là người ta có tiền nhiều hay có tiền ít. Nhưng mà dù có người có nhiều tiền đi nữa, họ cũng rất nghèo khi mà họ không biết đi chợ, phải không quý vị? Với bao nhiêu tiền bạc triệu rồi quý vị đã biết rồi, bao nhiêu đại gia, bao nhiêu tỷ phú, khi mà họ muốn tìm được tình yêu, tình bạn, ôi cha, họ tốn biết bao nhiêu, gần như cả một tài sản của họ, phải không quý vị? Họ mua cái đó mà họ nghĩ là họ mua được cái đó, nhưng mà cũng chưa chắc, phải không quý vị? Nên bởi vì dân gian chúng ta nói anh có tiền anh nghĩ là anh mua được tiên, hay là mua được những cái hình bóng của nó thôi, hay là cái mặt nổi của nó không. Mua được tình yêu, tình cảm, mua được trái tim của một người, ôi cha, đó là cả một vấn đề để mà đặt lại, phải không quý vị? Bao nhiêu cô nàng, bao nhiêu phụ nữ trong xã hội này thật sự yêu hay là thương người đàn ông là vì bản chất tánh tình của người đó, dù người đó là không có tiền đi nữa, cái đó là cả một vấn đề. Hay là người ta yêu tiền của anh chàng đó, mà ngược lại một người nam yêu một phụ nữ là yêu vì cái bản tánh, tâm tánh, tánh đức, như là phúc hậu của người đó, hay là yêu về cái sắc đẹp của người đó. Thì nếu mà yêu sắc đẹp của người đó thì lại là cũng đâu phải là yêu cô ta. Yêu là cái bề ngoài của cô ta, yêu cái bề nổi của cô ta, cái hào nhoáng của cô ta, thì đó đâu phải là thật sự yêu, phải không quý vị? Nói chuyện một cách gọi là lý tưởng đó, sâu sắc là vậy. Hai cái đó liên hệ với cái vấn đề mà gọi là định nghĩa thế nào là nghèo. Chúng ta đi tìm cái gì? Chúng ta đi tạo cái gì? Chúng ta đi tìm tình yêu, không? Sức mạnh, hạnh phúc, hay là chúng ta tìm một cái ảo tưởng của tình yêu hay hạnh phúc, hay là bề cạn của nó? Như chẳng hạn như chúng ta ăn là thì chúng ta đói. Chúng ta ăn là ví dụ như chúng ta thiếu chất thịt, chất chua, chất cay cay, chất mặn, thì chúng ta ăn, chúng ta phải quả quyết rằng đây là chất thịt, đây là chất rau, đây là chất chua hay chất mặn, tại vì cái đó là cái cơ thể của chúng ta thật sự cần thiết. Chứ không phải là khi mà chúng ta biết là chúng ta cần những cái chất lượng đó thì chúng ta không có ăn giấy. Nếu mà ăn giấy, ăn rác,
ăn cao su, ăn kẽm thì dĩ nhiên nó cũng đầy bụng, phải không quý vị? Nó cũng cho một cái cảm tưởng là tôi no rồi. Nhưng mà cái no đó không phải là không có đáp ứng cho sự dinh dưỡng của cơ thể. Thì chúng ta nói đây là dinh dưỡng của tâm hồn và tâm lý trí, của hạnh phúc của con người. Chúng ta không thể thay thế nó bằng cái giả, không phải là thay thế nó bằng cái tiền, cái hào nhoáng hay là cái vũ lực, cái bề ngoài hay sức mạnh giả. Cái đó là cái giả. Chúng ta không muốn ăn đồ giả, không muốn ăn đồ quá chất nữa, phải không quý vị? Chúng ta có một người vợ hay một người bạn gái, một tình yêu, không phải là vì cô ta đẹp. Đẹp cái đó là gọi là tạm thôi, cái đó là bề ngoài thôi. Nếu mà người đó mà tánh tình ngang trái, là dữ dằn, hỗn xược, phi luân lý, phi đạo đức, thử hỏi là chúng ta có người vợ hay không? Nếu mà người vợ như vậy thì sẽ làm gì trong cuộc sống mỗi ngày kế tiếp rồi kế tiếp? Hay là người chồng ngược lại cũng vậy đó. Dù anh chàng đó có bao nhiêu tiền đi nữa, nhưng mà anh chàng đó hỗn hào, khinh biệt vợ này, thấy không? Khinh thường, ngang tàn, hút thuốc, xì ke ma túy, bướng bỉnh, bao nhiêu bệnh, tham lam, hưởng thụ vân vân, thì một người vợ mà có một người chồng chỉ nhiên là đâu phải là có chồng. Mà dù là anh chàng cung cấp cho cô ta bao nhiêu tiền để mà cô ta đi sắm mua sắm vật liệu này kia, nữ trang, hộp xoàn hay là bóp kiết hay là dài kia vân vân, thì những người đó họ sống với nhau thì tôi thật sự cá nhân tôi, chắc có lẽ quý vị cũng hiểu rồi, họ không có hạnh phúc, phải không quý vị? Họ có vật chất, dĩ nhiên nếu mà định nghĩa của họ vật chất đó, những của cải đó là hạnh phúc thì thôi, chúng ta tôn trọng cái sự nhận định của họ. Nhưng mà nếu mà chúng ta đặt cái vấn đề câu hỏi của mỗi cá nhân của chúng ta đây là người tâm linh thật sự, thì chúng ta sống vào những cái gì mà chúng ta cảm gọi là thật sự, phải không quý vị? Đó là ăn, đó là một thí dụ rất là đơn giản, đơn thuần. Trong khi chúng ta ăn một món ăn nào đó, dù là chất thịt, chất cá, chất béo, hay là chất đậu, hay là chất rau, hay chất chua, hay chất ngọt, chúng ta cần cái đó thì chúng ta cần phải có cái đó. Chúng ta không thể thay thế được bất cứ một cái gì khác. Chúng ta không thể, thậm chí chúng ta không thể thay thế chất mặn bằng chất ngọt. Khi nếu mà cơ thể chúng ta cần chất ngọt trong người đó thì chúng không thể bỏ muối vô. Đây là đáp ứng cho cái sự mà cái đường ở trong cơ thể của bạn. Chúng ta cũng không thể thay thế bằng chất thịt, bằng rau, bằng cây, bằng cỏ. Ở đây rau cỏ này ăn đi thì thay thế cho những cái chất thịt, như là tiếng Mỹ mới gọi là protein, vân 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 vân. Thì cái hay và thiên nhiên trong cuộc sống của chúng ta, thức ăn cho cơ thể và thức ăn cho lý trí và tâm hồn nó tương tự, nó phải khác biệt, nó phải đầy đủ và nó phải cân đối và cân lượng. Thì trở lại với đề tài huyền bí. Huyền bí đây là nó có hai cái vấn đề, phải không quý vị, như chúng ta đã đề cập. Huyền bí là vì chúng ta nghèo, không có cái đó, không có kiến thức đó, là vì chúng ta đã bị cách biệt của những khoảng cách trống vắng, xa vời và cách biệt và trống rỗng. Đó là một dạng huyền bí, đó là một dạng nghèo. Và dạng nghèo thứ hai là bởi vì chúng ta không có kiến thức để phá vỡ, vượt qua và giải thông những cái cản trở, những cái bế tắc, những cái tắc nghẽn trong tâm tư, trong cuộc sống và trong tâm hồn của chúng ta, luôn cả tâm linh. Thế giới tâm linh và huyền bí, thưa quý vị, dù là tâm linh hay là dù huyền bí hay là dù bất cứ cái từ ngữ nào chúng ta nói đi nữa, mà cái chánh yếu bên trong đó là những cái gì phải là thật sự có ý nghĩa, nó phải nảy ra thật sự có lý lẽ và thật sự có giá trị và thật sự hữu hiệu và đóng góp trong cuộc sống của chúng ta. Bất cứ cái gì mà mang cái tên là huyền bí hay là tâm linh hay là đạo đức hay là thánh thiện đi nữa mà nó không có trực tiếp mà nó đóng góp trực tiếp nha, từ ngày một, từng giây phút một, trực tiếp đóng góp cho những cái gì mà chúng ta đang cần và đang thiếu, thì tất cả những cái chữ gì mà nó cũng là điều vô ích thôi, phải không với quý vị? Cũng như nói là nếu mà vàng là có giá trị, mà tôi đang ở trong sa mạc, tôi đang khát, tôi đang chết khát, tôi đâu có thiếu vàng, không có chỗ mà để đổi vàng, lấy vàng mà đổi ra nước, thì cái vàng đó là cây vàng là vô giá trị, phải không quý vị? Hay là kim cương hay là bất cứ cái gì, hay là cây súng. Cái súng nó có giỏi trong cái xã hội thời buổi này để mà hà hiếp lẫn nhau, mà ép buộc lẫn nhau là ông phải làm cái này, bà phải làm cái kia cho tôi, thì còn không thì tôi sẽ bắn, tôi giết, hay là tôi đâm bạn, thì vân vân. Nhưng mà trong thế giới sa mạc, chúng ta đây
nói đây là một cái thế giới biển trần gian và biển sa mạc. Nó là một thử thách sâu sắc, vô cùng sâu sắc. Nó không thể thay thế, không nhường nhịn bất cứ một cái gì mà không có thể là thật. Nhưng mà có được hay không là chỉ chẳng qua là những người mà họ không có lý trí hay là họ ảo tưởng về bởi những cái giá trị đó thôi. Nó trở lại cái thí dụ mà tôi thưa với quý vị. Nếu chúng ta đang ở trong trần gian sa mạc và chúng ta đang khát nước. Tôi xài chữ khát đây không phải là khát nước, nhưng mà nước thì tượng trưng cho khát lý trí, khát tâm linh, khát kiến thức, khát trí, không? Kiến thức hiểu biết, khát tình yêu, khát tình bạn và khát sức khỏe. Thì tượng trưng là nước, thì đặt câu hỏi rằng nếu chúng ta đang khát nước thì ai đưa vàng chúng ta, được hay không quý vị? Đổi bằng vàng được không? Không. Kim cương? Không. Cẩm thạch? Cũng không. Hột bẹt hay là hột trai? Cũng không. Hay là một bản nhạc vĩ đại của Beethoven hay là Mozart, Chopin? Dĩ nhiên là không. Chúng ta đang khát nước mà. Xin lỗi ông, xin lỗi bà, tôi đang khát nước, tôi không khát nhạc, không khát lời ăn, lời hay, tiếng đẹp. Tôi đang khát tình yêu, tôi đang khát hạnh phúc. Đúng vậy, tôi đang khát sự bình an. Đó là nước. Nước thật trong cuộc sống, miếng ăn thật trong cuộc sống, thức ăn thật trong cuộc sống. Hay là sự an toàn của cơ thể, của thể xác của con cháu, vợ chồng con cháu của chúng ta. Đó là chúng ta đang khát. Những cái khát đó không thể thay thế được bất cứ một cái gì, miễn là làm sao mà đây là vấn đề là chúng ta phải thấy rõ được để cái nào để nó đáp ứng cho cái nào. Nhưng mà chúng ta đang khát nước, chúng ta không có cần chiếc xe Lexus hay là Mercedes-Benz hay là BMW, phải không quý vị? Đúng vậy. Tôi đưa ra những cái thí dụ này có vẻ buồn cười, nó mâu thuẫn. Nhưng mà cuộc sống của chúng ta đã quay quần trong bao nhiêu phi lý và mâu thuẫn. Rất tiếc mà nói. Cái mâu thuẫn rồi cái phi lý đó mà chúng ta đã ẩn, chúng ta dìm, mà chúng ta tự che đậy lẫn nhau, chúng ta mang mặt nạ để mà lấn áp, để mà khoe lẫn nhau. Rồi chúng ta rơi vào trong tình trạng bệnh trầm trọng, đó là bệnh tự kỷ của tâm hồn và tâm lý trí và tâm linh. Đây là một cái bệnh vô cùng trầm trọng trong cuộc sống. Đó là cái bệnh mà nó đã giết biết bao nhiêu ngàn người của chúng ta. Nó đã chia cách biệt của bao nhiêu người trong xã hội. Chúng ta cách biệt giữa chồng với vợ là tại vì tự kỷ, không nói ra, không chia sẻ. Giữa cha với mẹ, với anh em, với thầy cô, vân vân, và ông bà, và những người thân thương, bạn bè. Luôn luôn giấu lẫn nhau, dìm lẫn nhau. Luôn luôn chúng ta tạo một bức tường vô hình, hay là chúng ta mang những cái mặt nạ, như đã nói trong một bài trước. Đó là một dạng tự kỷ. Và bao nhiêu lời nói để biện luận để mà che đậy, rồi duy trì cái đó là tôi là đó, đây là thật, đây là không chân chính. Ô cha ơi xa vời. Cái đó là một dạng gọi là tự kỷ trầm cảm sâu sắc giữa thế giới người lớn và cha mẹ phụ huynh của chúng ta, chứ không phải là bệnh tự kỷ của các con em, các trẻ em. Các con em của chúng ta, họ là nạn nhân của nạn nhân, họ là nạn nhân của những người cha mẹ, những người phụ huynh đã bị bệnh tự kỷ. Những người tự kỷ thì quý vị đã biết rồi, rất là dùng dằng, rất là khó chịu, rất là gò bó, rất là nóng tánh, rất là khó khăn, đủ chuyện đủ cách. Cái gò bó, cái khó khăn của họ mà nếu mà chân chính mà đúng để mà tạo được cái sự tiến thân hay là mãnh liệt sức khỏe thì đó gọi là chúng ta là cái sự gò bó đúng. Nhưng mà đa số những người tự kỷ, đây là tình trạng tự kỷ của lý trí và tâm tư cách, họ gò bó trong những cái sai lầm. Chính những cái gò bó đó họ đã tự hạn chế, họ đã nhốt họ đã ghìm họ tù đày họ trong cái thế giới biệt lập cô đơn của lý trí, kiến thức và tư tưởng. Họ không có giải thoát được chính họ. Thì chúng ta đó là lý do mà tại sao bao nhiêu lĩnh vực người tâm linh, học thuyết, đạo, tôn giáo luôn luôn nói chuyện về giải thoát, siêu thoát. Đúng vậy, chúng ta cần phải siêu thoát ra khỏi bị bệnh tự kỷ, nói một cách đúng hơn, một cách chính chắn hơn. Bao nhiêu lần trước tôi có nói sơ cái bệnh tự kỷ là chúng ta sống trong một xã hội gò bó, dèm nén lẫn nhau và cấm đoán lẫn nhau, cấm đoán chính mình và cấm đoán những người xung quanh. Không được nên nói cái này, không được nên nói cái kia, nói cái đó là không có đúng cách này, không nói là bất lịch sự, vân vân và vân vân.
Mà anh thấy mà con mình mà nó nói ra những cái đó, nó làm những cái đó là bị phạt, bị xa lánh, bị gièm pha, bị hình phạt vân vân để mà làm gương cho mọi người trong xã hội. À, cái này là sai. Ôi trời ơi, chúng ta đã vô tình làm cái gì vậy? Chúng ta đã vô tình đã tự hủy, tự giết, tự rào, tự cách biệt, biệt lập lẫn nhau. Vô tình mà nói. Rồi chúng ta đã tự giết và tự dìm chính chúng ta và chính con cái của chúng ta và bao nhiêu thế hệ kế tiếp và kế tiếp. Chặn đứng lại, không cho cái sự phóng khoáng và tự do về phát triển và tư tưởng và sự học hỏi và sự chia sẻ. Như trong Facebook của tôi kính chúc quý vị trong dịp lễ tình thương này là nếu mà chúng ta có tình thương yêu thật sự, là khi nào người trong dân gian của chúng ta có điều kiện nói hết tất cả những gì sự thật trong lòng, nói cho nhau nghe và nói cho chính mình nghe, những người thân thương. Và đương nhiên đó là cũng là một vấn đề, phải chọn người mà nói. Nhưng mà chúng ta chọn người mà nói thôi, chứ không phải là nếu mà đúng người mà chúng ta không nói thì chúng ta ấp ủ tất cả những cái tư tưởng trong đó dài lâu và bao lâu nữa trước khi nó biến thành những căn bệnh, phải không quý vị? Thì cuộc sống này của chúng ta học hỏi rồi để trao đổi, rồi để chia sẻ và nói lên những cái sai, những cái phải, những cái buồn, những cái vui, những cái tránh, những cái oan ức. Đó là cuộc sống lành mạnh, một cuộc sống tâm linh, một cuộc sống gọi là đi thẳng vào và giải quyết những sự gọi là huyền bí, giải tỏa, giải thoáng những cái gì gọi là huyền bí. Nó không có cái gì huyền bí cả. Nó huyền bí khi chúng ta giấu nó, cho dìm nó, khi mà nó cần phải học, cần phải hiểu thấu, cần phải biết, cần phải đạt và cần phải nắm trong tay. Lắm lúc chúng ta có lẽ chúng ta đã xài sai cái chữ huyền bí, phải không quý vị? Hay là chúng ta đã nhận định, chúng ta định nghĩa sai, thế nào là huyền bí, thế nào là tâm linh, thế nào là đạo đức, thế nào là tính thiện, thế nào là công bằng. Chúng ta chỉ chơi chữ thôi. Tại những cái chơi chữ đó, cái chữ đó một cách sai lầm, vô tình chúng ta đã vì sai lầm đó là chúng ta đã tự hạn chế, đã tự rào, đã tự hủy diệt, tự suy thoái của chính mình rồi. Thì thưa với quý vị như vậy, bất cứ khi nào mà quý vị nghe qua từ nay về sau mà nghe chữ huyền bí thì quý vị phải khấn khích lên, đúng không? Hăng say lên, tranh đoán, cái gì vậy? Cái gì huyền bí của nó vậy? Nói cho tôi nghe đi, đúng không? Rồi tại vì có một cái ông này, ông nói với tôi là không có cái gì huyền bí hết đó, chẳng qua là bạn không nói được hay là không biết nó là cái gì, thành ra bạn chụp cho nó một cái chữ, cái mũ của nó là gọi là huyền bí. Chứ chẳng qua là huyền bí là tại vì chúng ta chưa biết thôi, hay là chúng ta không cách nghĩa được, thì chúng ta tạm gọi cái đó khó, cái đó huyền bí. Nó không có cái gì cả. Xã hội, đời người và lịch sử chúng ta bị dướng vào một bao nhiêu sự gò bó, cấm đoán. Thật sự tội nghiệp cho loài người của chúng ta, cấm đoán và hình phạt khi mà làm và nói lên những cái gì đáng lý là cần phải nói, cần thật sự, sự thật. Sự thật là ánh sáng và mãnh liệt và kiến thức của cuộc sống. Đó là tâm linh, đó là lý trí. Nếu con người của chúng ta tiếp tục hay là vô tình tự cấm đoán, tự tắc nghẽn, tự dìm chính mình ngày qua ngày, tự dìm chính mình là từ đâu ra? Và từ cái gì mà chúng ta đã được dạy, cha mẹ, thầy cô, văn hóa, xã hội, pháp luật. Đó là những cái gì mà chúng ta phải tương đối, mà phải sống hòa đồng với nó. Như ông bà chúng ta nói là phải sống theo tùy thế, không? Tùy hoàn cảnh, ăn cái nào rào cái nấy, hay là tùy thuộc thôi. Nhưng mà phải trong phạm vi tương đối, phải không quý vị? Chúng ta không thể vì cái cách cha mẹ dạy, hay là trường học, hay là thầy cô, hay là giáo dục, hay là văn hóa, mà chúng ta đã tự kết thúc cái sự kiến thức, sự khỏe mạnh, sự giàu sang, sức lực của chúng ta. Nếu bất cứ những cái học nào, những cái định nghĩa nào, cái dạy nào mà họ tạm khẳng định kết luận là đây là đúng, đây là hạnh phúc, thì thưa với quý vị, khi quý vị nằm xuống, khi chúng ta những giây phút đau, thì đừng có trách chính mình hay là trách ai, phải không quý vị? Là tại vì nếu mà mình sai thì mình sẽ yếu, mình sẽ bệnh, thì mình sẽ nghèo. Thì đừng nói tại sao tôi nghèo, tại sao tôi bệnh, tại sao tôi yếu, tại sao tôi buồn, tại sao tôi khổ, tại sao tôi cô đơn.
Đương nhiên rồi, chúng ta có câu trả lời, phải không quý vị? Nhưng mà tại sao chúng ta tự rào chính mình, tự hạn chế chính mình, tự khổ chính mình? Đó là tự khổ lụy, tự tù đài chính mình rồi. Đó là tự kỷ. Tự kỷ là tự tù đài, tự nhốt vào mình mà một cái khuôn khổ biệt lập, cô lập, thể xác cũng như tư tưởng, cũng như linh hồn, cũng như bạn bè. Thì đó là một lý do tại sao trong buổi nói chuyện trước tôi tạm gọi đó là sự huyền bí. Đúng vậy thưa quý vị. Nó là một sự huyền bí là tại vì nó là một cái nan giải vô cùng, khó giải vô cùng. Mà thậm chí ngay cá nhân của bao nhiêu người đạo sĩ cao tăng, chính đó cũng là cái thử thách của họ rồi. Chứ đừng nói chỉ là người thường dân. Người thường dân vì quá nghèo, quá khổ, thành ra họ bù đầu, bù tóc, bù tay, thì làm sao họ có cơ hội để mà nghĩ cái gì xa hơn là miếng ăn, miếng uống mỗi ngày, quá đói, quá khát. Như cái câu nói lần trước, phú quý sinh lợi nghĩa, bần cùng sinh tạo tật. Đúng vậy. Chúng ta là những người thường dân trong giới, vô cùng bần cùng, bao nhiêu cái tổn thương, bao nhiêu cái đau thương, bao nhiêu cái hạn chế. Thành ra khi mà nói về chúng ta đã sinh ra những cái tạo tật thì chúng ta không có ngạc nhiên gì chi cả. Thậm chí nó còn có một cái câu nữa, hàng cư phi bất thiện. Tức nghĩa là khi mà rảnh rỗi quá thì làm những cái chuyện rùi bu kiến đậu, tào lao, sai lầm. Chỉ có những người mà rảnh quá là vậy, tại vì họ dư tiền quá, có lẽ là họ dư sức quá, họ nhàn quá, họ sống trên xương máu của người khác, sống trong những cái gọi là ảo tưởng, xa xí phẩm của người khác, thì dễ dàng thành ra họ sanh ra những cái bệnh vô cùng là bệnh. Đó là chúng ta nôm na mà người đời chúng ta gọi đó là bệnh của nhà giàu, của giới giàu. Nếu mà họ giàu chân chính, giàu kiến thức, giàu lý trí và đạo đức, giàu kiến thức, giàu minh triết, thì họ không có trở thành những cái con bệnh như vậy. Thì thưa quý vị, đặt câu hỏi rằng những người chúng ta bị bệnh tự kỷ là vì chúng ta, tại sao vậy? Vì chúng ta giàu cái gì? Hay là chúng ta tưởng rằng chúng ta giàu? Hay là tại vì chúng ta đã vướng vào những cái tâm trạng gọi là ảo tưởng, hay là như là tâm bệnh ở trong tâm bệnh, chúng ta đã phi lý? Thì phải nói làm sao để mà tự giải quyết cho chúng ta khi chúng ta đang trong một cái thế giới điên loạn, điên đảo, thiếu trật tự, hỗn loạn trong tâm tư và trong lý trí. Tất cả những cái gì nó hoàn toàn chẳng những nó hỗn loạn, nó còn tệ hơn là sự cách biệt nữa. Thì cách biệt và trống vắng là nãy giờ chúng ta được đề cập, đó là một cái phạm vi nhẹ thôi. Còn đây rồi hay là một cái dạng mà bị nghẽn hay bị bế tắc, không có thông qua trí tuệ, không thông qua lời nói, không thông qua tâm sự tình cảm giữa thân thương và cha mẹ và chính mình lẫn nhau. Mà đây là chúng ta nói nó hỗn loạn thưa quý vị. Tiếng Mỹ nói gọi là chaos. Bao nhiêu triết học và tâm linh học, thần học, tôn giáo học cũng nói về cái đề tài đó. Đề tài này nó nói là nó còn nặng hơn là sự tự giải thoát chính mình. Làm sao mà mình tự giải thoát chính mình trong khi mà chúng ta đang ở trong cơn bão tố hỗn loạn, như cơn bão, những con vòng xoắn của vũ trụ, của gió bão táp. Ôi cha ơi, vậy là thêm một vấn đề nữa. Thì tạm gọi cái đó là một vấn đề khó hơn khó đi quý vị. Hay là đó là chúng ta có thể nói là đó là một sự huyền bí, sự bí mật, cái kiến thức mà để mà tự giải chính mình ra khỏi cái cơn bão tố, bão táp quá mạnh. Thì cái sức người của mỗi cá nhân của chúng ta là một sức người nhỏ bé và hạn chế. Mong rằng chúng ta sẽ có những cái buổi học khác nữa, chúng ta sẽ đào sâu vô để mà suy ra cái cách như vậy. Thì hiện tại như vậy, cho đến cái buổi nói chuyện hôm nay, nó có một vài yếu tố mà nếu quý vị hiểu được trong nguyên lý của gọi là thế nào là huyền bí, thế nào là tâm linh, là chúng ta phải giải quyết làm sao giải thoát được những cái sự trống vắng, cách biệt là một. Cái hai, giải quyết được tất cả những cái bế tắc, những cái tắc nghẽn, chặn đứng,
là đó là hai vấn đề tương tự như bệnh gọi là bệnh tự kỷ và trầm cảm. Chúng ta phải bước ra, chúng ta phải nói ra, phải chia sẻ ra, phải hoạt bát ra. Chúng ta phải kết hợp lại, gắn liền với nhau, từ chính mình và những người đồng hành với chính mình hay là đồng chí hướng. Hy vọng rằng khi chúng ta đến với nhau, chúng ta có thể kết hợp lại thành một cái sức mạnh, từ những sức mạnh nhỏ bé, hạn chế của chính mình, để tạo một sức mạnh mạnh hơn để chúng ta chống lại bão táp, không? Bão tố trong xã hội, trong nội tâm, trong tư tưởng. Để tự khích lệ thì nói như vậy. Nếu từng giây phút một, và đây là một vấn đề mà tôi quả quyết với quý vị rằng, nếu trong tất cả trong cuộc sống và bạn bè và thân thương ông bà của chúng ta, ai là những người đã bị bệnh lẫn trí hay là quên lẫn, thì khi chúng ta tham gia vào cái công cuộc nói chuyện, thảo luận, nói chuyện và tham gia vào động não, thì việc đầu tiên là nó sẽ giảm bớt cái tệ trạng hay tình trạng cái nan giải gọi là lú lẫn, tiếng Mỹ là gọi là Alzheimer. Mà trong xã hội này, người Mỹ khi mà họ bị vào cái bệnh quên lẫn và lú lẫn đó, họ không nghĩ được những cái gì mà chúng ta mới vừa nói, thưa quý vị. Nếu mà họ chỉ thấy được và áp dụng những cái nguyên lý gì mà chúng ta nói đây, tham gia vào động não, trao đổi, giải thoát, siêu thoát, thông giảng những cái gì, tư tưởng gì mà trong cuộc sống chúng ta, thì bao nhiêu bệnh được tắc nghẽn từ tâm tư lý trí, hay là tế bào óc, tế bào não, tế bào máu đi nữa, thì bao nhiêu bệnh nó sẽ tránh và giảm như vô cùng. Là tại vì bao nhiêu tinh túy, chất bổ từ tư tưởng cho đến thức ăn, nó sẽ đi vào trong từ tủy tạng của chúng ta, tế bào gốc và tế bào toàn thân và ngũ tạng. Nó sẽ cho chúng ta, và tế bào óc nó tự nhiên sẽ cho chúng ta lấy lại sinh lực sống và bao nhiêu lĩnh vực khác. Thời gian chúng ta cũng hạn chế và đã hết. Mong sẽ gặp lại quý vị những buổi nói chuyện khác và có ý nghĩa hơn và vui vẻ hơn. Xin cảm ơn quý vị và cảm ơn đài và cho chúng ta những thời gian để mà trao đổi những cái gì quý giá. Chào quý vị, quý vị,